Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nước Pháp trong mắt mọi người luôn lung linh và hoa lệ, là biểu tượng của sự lãng mạn và quý phái. Một nhiếp ảnh gia từng nói, nếu bạn hướng mắt từ đỉnh ngọn tháp Eiffel xuống mặt đất, bạn sẽ nhận ra thành phố này không chỉ có sự lãng mạn. Và đúng thế, mấy ai từng được nhìn thấy hình ảnh những thành lũy rác xuất hiện dày đặc trên những cung đường của Paris, hay những người đàn ông đi vệ sinh vô tội vạ bên bờ tường, những người vô gia cư cứ mặc nhiên dựng lều mà sống ở bất cứ đâu trong thành phố. Và bạn có biết tại sao nước Pháp bị châu Phi ghét nhất không? On veut plus de eux. On veut plus de eux. Si les Français partent, est-ce que je sens bien ils sont venir ailleurs pour nous? Nếu bạn cảm thấy ngạc nhiên vì những điều này, chứng tỏ vẫn còn nhiều điều mà bạn chưa biết về nước Pháp. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Mặt tối của Pháp, 10 sự thật về nước Pháp khiến mọi người bất ngờ. Thành phố rác. Đây không phải là hình ảnh trong một bộ phim nào cả, mà lại là tình trạng thực tế ở nhiều con đường tại thủ đô Paris. Để có một tấm ảnh đẹp ở tháp Eiffel, người chụp sẽ phải chỉnh sửa rất nhiều, bởi lẽ rác sẽ luôn xuất hiện trong mọi khung hình. Không chỉ vậy, bạn còn có thể ngửi thấy một mùi khai ở nhiều góc đường. Họ thường gọi nó là Les Pipes Sauvages, hay bạn có thể hiểu đơn giản là nàng tiểu bậy ngoài đường. Hình ảnh những người đàn ông úp mặt vào tường không quá hiếm ở Paris. Nếu Việt Nam chúng ta có nhiều bảng cấm được ghi ở trên đường, thì tại Pháp họ đã có rất nhiều biện pháp nhằm ngăn cản những người đàn ông xả nước ở nơi công cộng. Thậm chí là xây dựng những cột xả riêng hay nhà vệ sinh lưu động trên đường. Thế nhưng tình trạng này vẫn không hề thuyên giảm. Không chỉ vậy, số lượng người vô gia cư quá nhiều cũng một phần khiến cho cảnh quan thành phố càng tồi tệ. Họ sống trong những túp lều dựng tạm bợ, tụ thành những nhóm lớn, nằm lộ thiên bên những con đường, trong công viên. Họ ngủ nghỉ và ăn uống tại chỗ, nhưng không hề dọn dẹp. Thậm chí việc vệ sinh cá nhân cũng được thực hiện cách đó không xa, đến mức nhà chức trách phải dựng cho họ những nhà vệ sinh công cộng tại những khu đông người vô gia cư. Thế nhưng vì những chính sách bất hợp lý của chính phủ, hàng ngàn người lao động đã đình công, không ai đảm nhiệm việc gom rác thải, đã khiến cho thủ đô Paris chìm trong bãi rác. Chỉ tính đến tháng 3 2023, trên đường phố Paris đã chứa hơn 10.000 tấn rác, tương đương với khối lượng của tháp Eiffel. Các đống rác chất cao như thành lũy, vứt ngổn ngang bên lề đường, chứa các hiệu thuốc, nhà hàng, quán xá, gây ảnh hưởng nặng nề tới cuộc sống của người dân, cũng như các hoạt động kinh doanh và du lịch tại thủ đô. Nhiều đơn vị tư nhân đã được thuê, nhưng đều quá tải vì số lượng khổng lồ, khiến giới chức trách nước này phải đau đầu. Thậm chí đến cảnh sát, người có nhiệm vụ săn bắt trộm cướp, cũng được điều động ra đường dọn rác. Bắt cóc trẻ con. Tại Pháp, có rất nhiều vụ bắt cóc rất kỳ lạ. Đối tượng là những đứa trẻ sơ sinh còn nằm trong nôi. Tuy nhiên, thay vì những đứa trẻ sẽ bị đem bán cho bọn buôn người, thì chúng lại được chăm sóc và nuôi dưỡng. Trên thực tế, nhiều vụ bắt cóc ở Pháp xảy ra bắt nguồn từ sự yêu thích trẻ em hay chứng cuồng con ở những người mẹ hiếm muộn. Họ mong ngóng có cho mình nhưng lại lực bất tòng tâm. Do đó mà nhiều người đã bất chấp luật pháp mà bắt cóc những đứa trẻ mới sinh từ trong bệnh viện. Dù hầu như những đứa trẻ đều có thể được tìm ra sau 72 giờ, thế nhưng có rất ít kẻ bắt cóc phải đối mặt với hình phạt nặng, vì dường như những người này đều có những lý do đáng thương và nhận được sự thông cảm của xã hội. Do đó mà họ thường chỉ nhận án treo hoặc phạt tiền từ cảnh sát. Sinh viên bán trinh tiết. Pháp là một trong danh sách những nước đã hợp thức hóa việc mại dâm, cũng là một nghề hợp pháp. Khi đến đây, đặc biệt là khu trung tâm đèn đỏ Pigalle của thủ đô Paris hoa lệ, bạn dễ dàng nhìn thấy những cô nàng trong bộ cánh sexy đang quyến rũ khách trong quán bar, cũng như những câu lạc bộ thoát y, sex show đầy trên phố. Số lượng gái mại dâm ở đây được quy tụ từ nhiều nước khác nhau, nhưng phần đông là những cô nàng đến từ Trung Quốc. Cảnh sát nước này đã từng triệt phá một đường dây môi giới xuyên quốc gia với hơn 200 cô gái Trung Quốc đang hành nghề tại Paris. Và có lẽ vì hợp pháp nên rất nhiều cô gái trẻ, đặc biệt là những cô nàng có hoàn cảnh khó khăn, nợ nần, đã không ngần ngại rao bán cái ngàn vàng của mình một cách công khai, nhằm kiếm thêm ít tiền cho bản thân. Và đã có rất nhiều người đàn ông đã không tiếc tiền để được bóc tem còn mới.
Một cô sinh viên đã rao bán trinh tiết của mình trên mạng và được mua lại với giá 1,2 triệu euro, hơn 32 tỷ đồng. Với cái giá này, nhiều cô gái đã cho việc buôn bán này là khởi đầu cho việc kinh doanh cá nhân và họ cũng có thể sống thoải mái và du lịch trong một thời gian dài. Nếu là ở Việt Nam, hẳn là bạn đã vi phạm pháp luật rồi đấy. Đừng có mà làm theo nhé. Biểu tình là một thói quen. Tại Pháp, mỗi khi cảm thấy bất bình vì một chính sách của nhà nước, họ lại kéo nhau ra biểu tình. Phải nói, các cuộc biểu tình tại đất nước hoa lệ này xảy ra rất thường xuyên. Nói như thể biểu tình đã thấm vào máu của họ. Sương theo thống kê thì mỗi năm có khoảng 10.000 cuộc biểu tình lớn nhỏ trên toàn nước Pháp. Nhiều cuộc biểu tình còn lan rộng đến phạm vi toàn quốc. Vì sự bất bình đã nhen nhóm trong thời gian dài. Đầu năm 2024, nhằm yêu cầu chính phủ tạo mức thu nhập xứng đáng cho người dân, cũng như giải quyết các vấn đề về thu thuế, hàng trăm nông dân trên khắp nước Pháp đã dùng máy kéo, các kiềng cỏ khô để chặn các đường cao tốc và đường phố lớn để biểu tình. Ban đầu, cuộc biểu tình chỉ mở ra trong một khu vực nhỏ ở phía Tây Nam, nhưng sau đó lan rộng ra khắp thủ đô. Mọi tuyến cao tốc lớn vào Paris đều bị nông dân phong tỏa. Để đối phó, chính phủ Pháp đã ra lệnh triển khai lực lượng an ninh, gồm 15.000 cảnh sát và cảnh binh để kiềm chế người dân. Chưa dừng lại ở đó, khi hội chợ Paris diễn ra, thu hút hơn 6.000 lượt du khách ghé thăm, một nhóm nông dân đã xông vào hội chợ để biểu tình, gây nên một cuộc náo loạn không hề nhỏ. Thủ tướng nước Pháp đã đưa ra nhiều biện pháp giải quyết, nhưng người dân vẫn tiếp tục chặn đường, đốt lửa, bao vây nhiều địa điểm để yêu cầu chính phủ ra nhiều biện pháp cải thiện hơn. Dù các cuộc biểu tình đều được đàn áp, thế nhưng khả năng những cuộc biểu tình lớn vẫn sẽ còn tái diễn khi người dân chưa được đáp ứng nhu cầu. Quốc gia bị cả châu Phi ghét. Trong quá khứ, châu Phi từng là thuộc địa của Anh. Đến sau này, dù đã tách khỏi, nhưng Anh vẫn nắm những quyền kiểm soát không nhỏ đến những quốc gia của châu lục này. Họ áp đặt một hiệp định với nhiều điều khoản, khiến người dân ngày càng trở nên căm phẫn. Lấy danh nghĩa bảo trợ đồng tiền của khu vực Tây Phi, Pháp ép buộc những nước khu vực này phải gửi một khoản dự trữ ngoại hối tại ngân hàng Pháp, ước tính con số lên đến 500 tỷ đô. Tuy nhiên, chính phủ của nguồn tiền chỉ có thể sử dụng 15% số tiền. Nếu vượt quá, họ sẽ phải vay từ chính số tiền của mình và nộp thuế lại cho Pháp. Bên cạnh đó, trong mọi câu chuyện về kinh doanh, theo hiệp định của Pháp đưa ra, họ phải là đối tác ưu tiên trong mọi tình huống. Các nước châu Phi chỉ có thể kiếm đối tác khác, trường hợp Pháp không hứng thú với dự án đó, và Pháp cũng sẽ độc quyền trong việc cung cấp vũ khí và đào tạo quân đội cho các quốc gia châu Phi. Mặc dù còn rất nhiều điều khoản khác, nhưng những điều này cũng đã cho thấy được sự áp bức của nước Pháp lên châu Phi, khiến họ sống trong thời bình nhưng vẫn sống trong ách đô hộ. Từ đó nảy sinh lòng căm ghét với nước Pháp. On veut plus de eux. On veut plus de eux. Si les Français partent, est-ce que je sens bien ou bien je sens mal? Parce qu'ils ne sont pas venus pour nous aider, ils sont venus ailleurs pour nous. Ngược lại, với những nước đã hỗ trợ họ, họ lại mang lòng biết ơn sâu sắc. Như khi Nga cung cấp một lượng lương thực dự trữ lớn, đi đến đâu, người dân châu Phi cũng tỏ ra sự yêu quý, thậm chí là bá cờ Nga trên nhiều con phố. La Russie, oui. La Russie, vraiment on le respecte. Tout le monde. Tu vois pas le drapeau de Russie là. Với người dân châu Phi, chỉ cần không phải Pháp, họ đều yêu mến khách. Nhưng nếu quốc gia nào ghét Pháp, thì đó chính là tri kỷ của châu Phi. Tệ nạn. Ở phần trước, chúng ta đã nói về số lượng người vô gia cư ở Pháp là rất lớn. Cũng bởi vì không đủ ăn đủ mặc, nên cũng từ đó liên đới đến nhiều tệ nạn xã hội. Dù là bất cứ đâu, nếu bạn không để ý tư trang của mình, bạn chính là miếng mồi ngon cho những kẻ móc túi. Họ hành động rất nhanh, đến mức bạn sẽ chẳng để ý đến chuyện gì đang xảy ra. Thậm chí họ còn dùng những mánh khóe ảo thuật để lấy tiền của du khách. Cho nên hãy thật tỉnh táo khi đi ra đường ở Pháp nhé. Một vấn nạn cũng khá nghiêm trọng ở Pháp có lẽ là sự phân biệt chủng tộc. Nếu là một người gốc Á hay gốc Phi đến đây du lịch, bạn dễ bắt gặp những ánh mắt kỳ thị của người qua đường. Họ sẵn sàng chỉ thẳng mắt bạn và yêu cầu bạn ra khỏi quốc gia của họ. Nếu bạn chỉ đang ghi lại những khung cảnh để lưu kỷ niệm, họ cũng có thể sẽ đến gây phiền phức cho bạn dù bạn chẳng làm gì họ.
và thái độ không hề thân thiện và chào đón bạn tí nào. Dù đã có nhiều cuộc biểu tình phản đối sự phân biệt này, nhưng nó vẫn hiện diện trong đời sống hàng ngày của người dân nước Pháp. Bạn nghĩ sao về nước Pháp qua những góc tối này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!